Giữ Phượng Hành được xếp hạng cao nhất trong các phim cổ trang năm 2024. Giữ Phượng Hành là bộ phim truyền hình được chuyển thể từ tiểu thuyết Đình Đám Bổn Vương ở đây của Cửu Lộ Phi Hương. Từ khi mới công bố dự án, phim đã gây bão cộng đồng mạng nhờ màn tái ngộ được chờ đợi bậc nhất showbiz của hai diễn viên Triệu Lộ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Khi phát sóng, bộ phim đã trở thành phim truyền hình hot nhất màn ảnh Hoa ngữ. Giữ Phượng Hành là dự án cổ trang do Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đóng chính. Ngay sau khi thông tin cả hai tái hợp trong dự án mới được công bố, cư dân mạng ngày đêm ngóng trông từng động thái của đoàn phim. Bất kỳ một hình ảnh hay hoạt động nào từ phim trường của Giữ Phượng Hành cũng giành được sự quan tâm của mọi người. Mới đây nhất, đoàn phim đã hoàn thành xong công đoạn quay phim chuẩn bị phần hậu kỳ và công chiếu. Điều này khiến khán giả vô cùng háo hức. Giữ Phượng Hành là bộ phim cổ trang tiên hiệp mới nhất của nữ thần Hoa ngữ Triệu Lệ Dĩnh kết hợp cùng Lâm Canh Tân đánh dấu sự trở lại sau 7 năm của cặp đôi Sở Kiều truyện. Bộ phim được truyền thể từ tiểu thuyết Bổn Vương ở đây tác phẩm thành công nhất của Cửu Lộ Phi Hương thuộc thể loại huyền huyễn. Phát sóng cùng thời điểm với hai bộ phim Hoa Gian Lệnh, Truy Phong Giả, Giữ Phượng Hành đã vượt lên dẫn đầu với thành tích ấn tượng. Phim gây sốt bởi nội dung, những cung bậc cảm xúc, cách dàn dựng hấp dẫn, kỹ xảo đẹp mắt cũng như diễn xuất của dàn diễn viên. Sự xuất hiện của Giữ Phượng Hành cũng gây ra một màn hùng long tranh đấu, trước nay hiếm có giữa các nền tảng phát sóng. Nhiều đơn vị phát sóng tại Trung Quốc đều ra sức tiếp thị bằng những phương thức khác nhau để chiếm được ưu thế trong quá trình quảng bá trước thềm công chiếu. Trong khi đó, với tư cách là đơn vị phát sóng song song của Việt Nam, truyền hình K cũng liên tục update từng thông tin mới nhất về phim, khiến khán giả hâm mộ được cảm nhận bầu không khí, đu phim, náo nhiệt hơn bao giờ hết. Truyền thông Trung Quốc đưa tin, quá trình kêu gọi vốn đầu tư của Giữ Phượng Hành diễn ra thuận lợi và hầu hết người trong ngành đều rất lạc quan về triển vọng của bộ phim. Cũng vì lẽ đó, Giữ Phượng Hành không chỉ báo hiệu trước về thị trường đầy tiềm năng của thể loại cổ trang tiên hiệp, tiếp sức sống mới cho ngành phim ảnh mà còn mở ra cho các nhà đầu tư Trung Quốc một xu thế làm phim mới đầy triển vọng. Trước đó, Giữ Phượng Hành từng bị cho là không có lợi thế về lịch phát sóng khi được chiếu vào ngay thời điểm đầu năm thay vì mùa hè, nhưng không vì thế mà phim tụt hạng trên trận chiến rating. Tại Trung Quốc, sau khi đi gần hết chặng đường, Giữ Phượng Hành lập thành tích kỷ lục, phim truyền hình đứng đầu trong tháng 3 của nền tảng Tenon, đạt tỷ suất người xem 0,8% trên đài truyền hình Hồ Nam, đồng thời được đánh giá là tác phẩm mang lại sinh khí mới cho thể loại phim truyền hình cổ trang. Tại Việt Nam, khi phát sóng song song với Trung Quốc trên truyền hình K từ ngày 18 tháng 3 năm 2024, Giữ Phượng Hành cũng trở thành cái tên được săn đón bởi cộng đồng mọt phim Trung Quốc. Nội dung về phim, diễn xuất cùng nhan sắc của dàn diễn viên, chemistry bùng nổ giữa bộ đôi Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân, bối cảnh hoành tráng, hiệu ứng mãn nhãn thường xuyên là những đề tài sốt dẻo, được thảo luận sôi nổi trên các nền tảng mạng xã hội cũng như các diễn đàn liên quan tại Việt Nam. Trong bảng xếp hạng phim có độ thảo luận cao nhất mạng xã hội Việt Nam tháng 3 vừa được Social Chain Ranking công bố, Giữ Phượng Hành đứng thứ hai với 257.380 lượt thảo luận, 4.74 triệu lượt tương tác, 19 ngày xuất hiện trong top 10. Giữ Phượng Hành đã bị hoãn ngày phát hành gần 1 năm. Chính vì vậy, khi được phát sóng, phim hầu như chiếm sóng mạng xã hội và truyền thông Trung Quốc. Sức hút đầu tiên chính là sự trở lại của Triệu Lệ Dĩnh với phim cổ trang đã khiến khán giả chú ý. Đáp lại kỳ vọng này, nàng Hoa Đán cũng cho thấy cô vẫn là một trong những ngôi sao top đầu màn ảnh Hoa ngữ với sự biến hóa không thể đoán trước qua từng vai diễn. Đặc biệt, Giữ Phượng Hành còn đánh dấu sự hợp tác ăn ý tiếp theo của cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân sau siêu phẩm cổ trang khá thành công Sở Kiều truyện. Triệu Lệ Dĩnh, SN 1987, là một trong những ngôi sao nữ nổi tiếng của điện ảnh Trung Quốc hiện nay. Cô khẳng định vị thế trong lĩnh vực phim truyền hình. Những bộ phim cô góp mặt gần đây đều gây tiếng vang, đạt tỷ suất xem đài ấn tượng như Hoa Thiên Cốt, Minh Lan Truyện, Hạnh Phúc đến Vạn Gia, Gió Thổi Bán Hà. Lâm Canh Tân kém Triệu Lệ Dĩnh 1 tuổi. Anh ghi dấu ấn qua các tác phẩm Bộ Kinh Tâm, Thần Kiếm, Bạn Cùng Lớp.
Lâm Canh Tân được đánh giá là ngôi sao sở hữu ngoại hình đẹp và khả năng diễn xuất tốt. Tuy nhiên, việc không chịu thay đổi cách lựa chọn kịch bản, luôn lựa chọn các dự án an toàn khiến Lâm Canh Tân bị nhận xét một màu trong diễn xuất. Sự tái hợp của anh và Triệu Lệ Dĩnh nhận được nhiều kỳ vọng đưa Giữ Phượng Hành trở thành dự án cổ trang hay nhất nửa đầu năm 2024. Và sức hút của Giữ Phượng Hành đã giúp Triệu Lệ Dĩnh lọt vào danh sách những hoa đán có ảnh hưởng nhất làng giải trí Trung Quốc. Mới đây, kênh Power Star Trung Quốc đã công bố danh sách những ngôi sao nữ có ảnh hưởng nhất làng giải trí trong tháng 3 năm 2024. Theo đó, đứng đầu danh sách là Dương Tử, ngay sau cô là Triệu Lệ Dĩnh, Bạch Lộc, Châu Dã, Địch Lệ Nhiệt Ba. Thành công của Giữ Phượng Hành phần nào giúp cho các ngôi sao có nhiều bước tiến mới. Triệu Lệ Dĩnh đã là một ngôi sao hàng đầu phim ảnh Trung Quốc. Vì vậy, danh tiếng của cô tăng nhờ phim cũng không hoàn toàn chính xác. Ngược lại, nhờ tên tuổi Triệu Lệ Dĩnh, độ phủ sóng của Giữ Phượng Hành rộng hơn. Tuy nhiên, phim cũng khẳng định được vị thế của Triệu Lệ Dĩnh xứng với danh xưng nữ hoàng rating của phim ảnh Trung Quốc những năm gần đây. Tham gia dự án ở tuổi U40, mỹ nhân họ Triệu nhiều ngày qua vẫn trụ vững top một chỉ số nhân vật vi linh kích dù bị cạnh tranh bởi hai cái tên hot khác là Vương Nhất Bác, Cúc Tịnh Y. Với riêng Lâm Canh Tân, dù gây tranh cãi về ngoại hình trong phim, nhưng cơ bản, anh cũng nhận được sự chú ý trở lại sau thời gian không có dự án mới. Trong Giữ Phượng Hành, Lâm Canh Tân được khen ngợi về diễn xuất khi kết hợp ăn ý với Triệu Lệ Dĩnh. Anh có thêm nhiều hợp đồng quảng cáo hơn và nhận được nhiều kỳ vọng ở dự án mới Câu Chuyện Hoa Hồng đóng cùng Lưu Diệc Phi. Đặc biệt, Giữ Phượng Hành còn ghi điểm với lối xây dựng nhân vật đặc sắc. Cách xây dựng dàn nhân vật nữ từ thần tiên cho đến yêu linh với những nét hỉ nộ ái ố, rõ ràng khiến phim càng thêm hấp dẫn. Đó là nhân vật Bích Thương Vương Thẩm Ly của Triệu Lệ Dĩnh với sự mạnh mẽ, quyết đoán trong hình tượng một nữ vương gia oai phong lẫm liệt, hào sảng, sẵn sàng ngồi uống rượu vui vẻ cùng thuộc cấp. Chính vì hiểu rõ bản thân và nhận biết trách nhiệm nặng nề của thần nên Thẩm Ly không giống một số nữ nhân khác. Tình riêng của Thẩm Ly vẫn là đứng sau chúng sinh, sau tính mạng của người dân linh giới. Với thiết lập nhân vật đặc biệt được nhiều ngưỡng mộ, có khán giả đã nhận xét rằng, phim khắc họa tính cách nhân vật Thẩm Ly quá ư sinh động, làm người ta ấn tượng sâu sắc, đây mới chính là phẩm chất mê hoặc của một đại nữ chủ. Bên cạnh tính cách mạnh mẽ của Thẩm Ly, Giữ Phượng Hành còn khiến khán giả rung động với nhân vật Tiểu Hà, Hoàng Nghị đóng. Câu chuyện tình buồn của Tiểu Hà không có một kết thúc trọn vẹn khiến khán giả day dứt vì nàng và Cố Thành Cầm sẽ mãi bỏ lỡ nhau. Đó cũng là lời nhắc nhở từ thiên đạo rằng mỗi người đã định sẵn sẽ có những lựa chọn sai lầm và không phải lúc nào chấp nhận hy sinh cũng mang lại trái ngọt mỹ mãn. Tuy khép lại một quá trình, cảm xúc của mỗi người đều không giống nhau nhưng họ đã làm rất nhiệm vụ của mình. Cùng chờ đón Giữ Phượng Hành và câu chuyện tình yêu của Thẩm Ly hành trì. Có thể thấy, Giữ Phượng Hành tuy là tác phẩm, đại nữ chủ, nhưng phim không sử dụng những tình tiết ghen tuông, thù địch thường thấy để tạo kịch tính giữa phái nữ với nhau. Những mâu thuẫn đều được nhìn nhận và xử lý dưới góc nhìn nhẹ nhàng, thậm chí có phần hài hước. Không chỉ vậy, dàn diễn viên nữ với nhiều tính cách khác nhau đã tạo điểm nhấn thu hút và là yếu tố không hề nhỏ giúp bộ phim thành công vang dội. Càng đi về cuối, các tình tiết của Giữ Phượng Hành càng được đẩy lên cao trào và thân thế của Thẩm Ly cùng Bích Hải Thương Châu trong người cô dần được hé lộ, từ đó giải mã cho động cơ của những kẻ phản diện.